Tại chương trình sinh hoạt chính trị dưới cờ tháng 4 của phường Mộc Châu, các đại biểu dự sinh hoạt đã được thông tin những kết quả nổi bật của tỉnh Sơn La và của phường trong tháng 3 năm 2026. Theo đó, phường Mộc Châu đã tổ chức thành công cuộc bầu cử với tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu đạt 99,98%, tổ chức lễ giao nhận quân năm 2026 cho 324 công dân lên đường nhập ngũ, thực hiện theo đúng quy định, thể hiện tinh thần trách nhiệm cao. Tổ chức ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân gắn với phong trào vì an ninh Tổ quốc, thu hút trên 500 vận động viên và người dân tham gia. Công tác đưa lao động đi làm việc ở nước ngoài được quan tâm. Trong tháng 4, phường Mộc Châu tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền nghị quyết Đại hội 14, nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16, các nghị quyết về khoa học công nghệ, kinh tế, giáo dục, y tế, văn hóa, tuyên truyền kết quả bầu cử và các sự kiện chính trị, tuyên truyền các ngày lễ lớn của đất nước, trọng tâm là chiến thắng 30 tháng 4 và Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.